Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ review một bộ phim vừa cuốn hút và ma mị rùng rợn, có tên là Lời nguyền bài Tarot. Các bạn đã từng thấy bộ bài Tarot nào đặc biệt như thế này chưa? Từng lá bài đều được chủ nhân vẽ tay tỉ mỉ, sau đó đặt vào một chiếc hộp gỗ cổ xưa. Bộ bài này đã tồn tại hơn 200 năm. Lần này, một nhóm thanh niên vô tình nhặt được và đem ra xem bói cho nhau mà không hề hay biết rằng nó ẩn chứa một lời nguyền vô cùng tà ác. Chính nhà chiêm tinh đã hiến tế và phong ấn linh hồn mình vào trong bộ bài. Bất kỳ ai sử dụng nó để xem vận mệnh tương lai đều sẽ lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân. Để biết bộ bài này đáng sợ đến mức nào, mời các bạn cùng Sakura theo dõi review hôm nay nhé. Câu chuyện bắt đầu khi một nhóm gồm 7 bạn trẻ thuê một căn biệt thự ở Setekin để tổ chức sinh nhật cho Elise. Mọi người đều rất vui vẻ, cùng nhau chơi đùa, nhưng không khí có phần trùng xuống khi cặp đôi trong nhóm là Hailey và Greg vừa chia tay vì bất đồng quan điểm. Tuy nhiên, điều khiến cả nhóm tuyệt vọng nhất không phải chuyện tình cảm mà là việc chỉ còn duy nhất một lon bia. Thanh niên Paxton không biết nghĩ gì mà nảy ra ý tưởng rằng căn nhà này nhất định có rượu giấu đâu đó. Thế là cả nhóm tản ra tìm kiếm và phát hiện một căn phòng có ghi chữ cấm vào, nhưng càng cấm, người ta lại càng tò mò. Bên trong căn phòng là vô số món đồ của một nhà chiêm tinh học. Rượu thì chưa thấy đâu, nhưng cả nhóm lại tìm được một hộp bài tarot. Hailey, người vốn có thói quen xem bài, tỏ ra vô cùng thích thú khi phát hiện ra bộ bài này. Những hình vẽ trên lá bài đều được vẽ bằng tay, mang nét cổ xưa và tà mị, chứng tỏ chủ nhân trước đây đã dồn rất nhiều tâm huyết vào việc sáng tạo chúng. Vì thế, Hailey tin chắc rằng nếu dùng bộ bài này để xem bói thì kết quả sẽ vô cùng chính xác, không thể nghi ngờ. Cả nhóm Hailey bắt đầu xem tử vi cho từng người bằng bộ bài tarot. Dù rất hứng thú, nhưng ban đầu cô vẫn từ chối vì theo luật bất thành văn, không nên sử dụng bài của người khác. Tuy nhiên, khi thấy các bạn liên tục nài nỉ, viện đủ lý do, đặc biệt là hôm nay là sinh nhật của Elise, cuối cùng Hailey cũng siêu lòng. Người đầu tiên được xem bói là Elise vì hôm nay là sinh nhật của cô ấy. Hailey xếp ra 12 lá bài tương ứng với 12 cung hoàng đạo, ở giữa là lá bài chủ đạo dự đoán tương lai của Elise. Lá bài Elise nhận được là đại nữ tế nhưng bị lộn ngược. Hailey nói rằng cô ấy đang trên con đường đạt được thành công, nhưng lá bài lộn ngược là lời cảnh báo rằng nếu không chậm lại, cô sẽ gặp phải tai họa khủng khiếp. Elise nhìn chằm chằm vào lá bài, không hiểu lắm nhưng vẫn tin rằng vận mệnh nằm trong tay mình, nên cô chẳng mấy bận tâm đến điểm báo. Tiếp theo là Madeline, cô nhận được lá bài người treo cổ. Hailey cảnh báo rằng Madeline có thể gặp hiện tượng đồ công nghệ tự nhiên hỏng hóc. Tuy nhiên, mọi chuyện sẽ trôi qua nhanh chóng. Ngoài ra, vì là cung song ngư nên khi gặp nguy hiểm, Madeline có xu hướng bỏ chạy. Hailey khuyên cô bạn nên cố gắng đối mặt thay vì trốn tránh trong tháng này. Đây là người tiếp theo, lá bài của cô ấy là nhà ảo thuật, cho thấy cô sẽ gặp tình huống khó khăn trong việc nhìn nhận sự thật. Ngoài ra, B có thể sẽ bị giằng xé giữa hai lựa chọn đối lập. Đúng lúc đó, Paxton đứng dậy đi vệ sinh. Khi đang trong phòng, anh cảm nhận được cơn gió lạnh bất thường thổi mạnh làm cánh cửa khẽ đung đưa. Khi bước ra ngoài kiểm tra, anh có cảm giác có một ánh mắt sáng rực trong bóng tối đang dõi theo mình. Nhưng khi bật đèn lên, mọi thứ lại trở về bình thường. Người tiếp theo là Paxton, lá bài của anh là gã khờ nhưng bị lộn ngược, cảnh báo rằng anh không nên quá bốc đồng. Đôi khi, Beck sẽ cảm thấy bị mắc kẹt trong một không gian hạn chế. Tuy nhiên, một cánh cửa khép lại thì sẽ có một cánh cửa khác mở ra. Và trong một tình huống không ai ngờ tới, cậu bạn mập này sẽ bất ngờ xuất hiện trước mặt mọi người. Sau Beck là Lucas, lá bài của anh ấy là ẩn sĩ. Theo Hailey, tình hình tài chính của Lucas trong tương lai sẽ có sự thay đổi và tình yêu cũng sẽ đến. Nhưng do lá bài bị lật ngược, điều này báo hiệu rằng anh ấy có thể đưa ra những quyết định thiếu sáng suốt. Hailey khuyên Lucas nên cẩn thận với những nơi anh dự định đi đến, vì ánh sáng của ẩn sĩ đôi khi có thể dẫn lối sai đường. Cuối cùng cũng đến lượt Greg, anh ấy vốn không tin vào những chuyện bói toán, nhưng Hailey vẫn quyết định xem cho tình cũ. Lá bài của Greg là quỷ dữ, đại diện cho mặt tối bên trong con người anh. Hailey nói rằng Greg đang đi trên một con đường đầy bóng tối, anh cần đối diện với mặt trái của bản thân và chấp nhận hy sinh, nếu không sẽ đánh mất một người quan trọng. Cho rằng Hailey đang cố tình ám chỉ đến mối quan hệ giữa hai người, Greg giận dỗi bỏ đi. Sau đó, Hailey tự xem bói cho chính mình, lá bài cô rút được là cái chết. Điều này có nghĩa rằng tình yêu sẽ là dấu chấm hết của cô, nhưng cũng là khởi đầu cho một điều mới mẻ. Đã khuya, cả nhóm quyết định nghỉ ngơi. Lúc này, chiếc hộp chứa bộ bài tarot bất ngờ phát sáng, báo hiệu rằng một thực thể tà ác nào đó vừa được đánh thức. Sáng hôm sau, cả nhóm lên xe trở về thành phố. Elise tặng cho Hailey một tấm hình nền điện thoại mới để thay thế ảnh của Greg, còn Paxton thì ép cả nhóm nghe podcast về những vụ án mạng rùng rợn. Ban đầu, ai cũng phản đối kịch liệt, nhưng chỉ một lúc sau, tất cả đều bị cuốn vào câu chuyện. Lucas tranh thủ dọa cho cả bọn một phen hú hồn, sau đó khoe rằng anh vừa trúng 700 đô từ vé số cào, điều này trùng khớp với lời tiên đoán của Hailey vào tối qua. Trở về ký túc xá, Elise nhận ra các bạn cùng phòng đã đi đâu hết. Khi đang ở trong phòng tắm, cô bất giác nghe thấy âm thanh lạ bên ngoài. Đang trò chuyện với Pai, cô bất ngờ nhìn thấy chiếc cầu thang dẫn lên gác mái xuất hiện giữa hành lang. Elise thử gọi xem có ai ở trên đó không, nhưng không có ai trả lời. Cô đành đẩy nó trở lại vị trí cũ rồi tiếp tục tám chuyện với bạn thân. Tuy nhiên, chưa được bao lâu, một tiếng động lớn vang lên bên ngoài. Elise lại bước ra xem thử, và lần này, chiếc cầu thang vẫn ở đúng chỗ cũ như chưa từng bị di chuyển. Nghĩ rằng có ai đó trong nhóm đang trêu mình, Elise quyết định leo lên gác mái kiểm tra. Trên đó, cô thấy một cái bóng đen lướt qua rồi biến mất ngay sau đó. Bất ngờ, bên dưới lại vang lên tiếng động kỳ lạ, còn đèn trong phòng thì liên tục chớp tắt. Ngay khi cô quay đầu lại, khung cảnh trước mắt đột nhiên thay đổi. Một lá bài tarot nằm ngay trước mặt cô, và từ trong bóng tối, một cái bóng có hình dáng giống hệt đại nữ tế bất ngờ lao ra. Quá hoảng sợ, Elise giật mình ngã khỏi cầu thang.
Alice cố gắng bò lê lết để thoát khỏi con quỷ cái kia, nhưng cuối cùng vẫn bị nó lôi lại. Đại nữ tế dùng chính chiếc cầu thang để đưa Alice về với ánh sáng của 10 phương chư Phật. Mọi thứ diễn ra đúng như lời tiên đoán của Hailey, theo đúng nghĩa đen. Sáng hôm sau, cảnh sát có mặt tại hiện trường và kết luận đây chỉ là một vụ tai nạn. Chiếc cầu thang đã rơi xuống ngay lúc Alice đi ngang qua, dẫn đến cái chết của cô. Những người bạn của Alice vô cùng hoang mang trước sự việc, đặc biệt là Pai, người vừa mới nói chuyện với cô vào tối qua. Pai tự trách mình vì đã để Alice ở lại ký túc xá một mình. Thấy Pai vẫn còn sốc, Hailey quyết định ở lại cùng cô bạn suốt đêm. Hailey an ủi Pai, nói rằng có những chuyện vốn đã được định mệnh sắp đặt. Khi mẹ của Hailey phải đối mặt với căn bệnh ung thư và liên tục trải qua các đợt hóa trị, cô cũng đã tìm đến Tarot như một cách để lý giải mọi thứ theo chiêm tinh học. Tuy nhiên, lần nào bói cho mẹ, cô cũng nhận được kết quả rằng bà ấy sẽ không qua khỏi. Nạn nhân tiếp theo chính là Lucas. Sau khi đưa Madeline về nhà, anh trở về bằng tàu điện. Khi đến ga, đèn liên tục nhấp nháy, y hệt như đêm mà Alice gặp nạn. Ngay sau đó, Lucas chạm mặt với ẩn sĩ. Dù cố gắng bỏ chạy thế nào, anh vẫn không thể thoát khỏi sự truy đuổi của thực thể tà ác kia. Không còn lựa chọn nào khác, Lucas mở cánh cửa gần nhất để trốn vào. Trên cửa có một tấm bảng ghi rõ khu vực cấm. Dưới chân anh là một tờ giấy với hình gương mặt của chính mình, kèm theo dòng chữ mày sẽ chết hôm nay. Lucas tiếp tục bị ẩn sĩ hù dọa, quá hoảng loạn, anh lao ra khỏi căn phòng và chạy trốn lên một con tàu điện cũ. Nhưng tại đây, ẩn sĩ cầm một chiếc lồng đèn lao đến điên cuồng, khiến Lucas trượt chân ngã xuống đường ray. Đúng lúc đó, một đoàn tàu khác lao đến. Chỉ trong 2 ngày, cả nhóm đã mất đi 2 người bạn thân. Lúc này, họ bắt đầu nhận ra rằng những gì đang xảy ra không phải là những tai nạn ngẫu nhiên. Lúc này, Hailey chợt nhớ lại đêm bói bài tarot hôm trước. Những gì xảy ra với Alice và Lucas hoàn toàn trùng khớp với lá bài mà cô đã rút cho họ. Cả nhóm bắt đầu tin rằng đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Hailey suy đoán rằng có điều gì đó không ổn với bộ bài tarot này. Mọi người lập tức lên mạng tìm hiểu về những nguy hiểm tiềm ẩn của việc xem tử vi. Nhờ đó, họ biết đến một chuyên gia trong lĩnh vực này tên là Anma. Do không thể liên lạc với bà qua điện thoại, cả nhóm quyết định tìm đến gặp trực tiếp. Khi đến nơi, trời đã tối muộn. Ban đầu, Anma không muốn tiếp đón đám thanh niên này, nhưng khi Hailey kể lại câu chuyện mà cả nhóm đang đối mặt, bà lập tức thay đổi thái độ và mở cửa. Ngay khi bước vào, Anma đã mô tả chính xác bộ bài tarot mà Hailey sử dụng, sau đó kể hàng loạt sự kiện kỳ bí liên quan đến nó. Mexico, năm 1951, 6 cái chết bí ẩn xảy ra trong vòng chưa đầy 48 giờ. Điểm chung là tất cả nạn nhân đều đã xem tử vi tại một đám cưới. Năm 1969, trong một sự kiện Woodstock với hơn 500.000 người tham gia, 8 người đã tử vong chỉ 3 ngày sau khi họ xem bói bài cho nhau. Anma tiết lộ rằng bà chính là người sống sót duy nhất trong vụ việc tại London. Từ đó, bà dành cả đời để tìm hiểu lý do tại sao mình còn sống. Khi nhận ra tất cả bắt nguồn từ bộ bài tarot, bà đã định tiêu hủy nó. Nhưng trước khi kịp làm vậy, bộ bài đã đột ngột biến mất. Anma lần theo dấu vết của nó và phát hiện bộ bài từng xuất hiện tại một nhà buôn đồ cổ. Sau đó, nó được bán đấu giá tại Manhattan gần 15 năm trước, và bây giờ, nó lại quay trở lại. Bà cũng tìm ra nguồn gốc của bộ bài, nó từng thuộc về một nhà chiêm tinh sống vào cuối thế kỷ 18 tại Hungary. Khi đó, có một bá tước và phu nhân đang mong chờ đứa con đầu lòng. Họ sở hữu riêng một nhà chiêm tinh, người có khả năng tiên đoán tương lai với độ chính xác đáng kinh ngạc. Trước ngày sinh nở, nhà chiêm tinh tiên đoán rằng vào ngày phu nhân hạ sinh, cả bà và đứa trẻ sẽ cùng qua đời. Bá tước không tin vào lời tiên đoán và yêu cầu bà thử lại nhiều lần, nhưng kết quả vẫn không thay đổi. Tức giận trước lời tiên đoán bi thảm, bá tước đã đuổi nhà chiêm tinh đi. Nhưng cuối cùng, mọi thứ đã diễn ra chính xác như lời bà ta dự đoán. Bá tước tin rằng nhà chiêm tinh đã sử dụng tà thuật nên ra lệnh truy lùng bà ta. Trong quá trình đó, con gái của bà đã bị chính gã bá tước độc đoán sát hại. Lửa thù hận bùng lên, nhà chiêm tinh quyết định thực hiện một nghi lễ đen tối. Bà dùng chính máu của mình để yểm bùa vào bộ bài tarot, tự hiến tế mạng sống nhằm biến nó thành một lời nguyền cực mạnh. Máu của bà chảy vào từng lá bài, tạo ra một thế lực hắc ám khủng khiếp. Sau đó, bà rút bài cho bá tước và những người thân của ông ta. Chẳng bao lâu sau, tất cả họ đều thiệt mạng, bên cạnh còn sót lại một lá bài tarot bí ẩn. Nhà chiêm tinh đã báo được thù, nhưng lời nguyền và sự thù hận vẫn chưa chấm dứt. Kể từ đó, bất cứ ai sử dụng bộ bài này để xem bói đều sẽ gặp kết cục bi thảm. Anma khẳng định với cả nhóm rằng cách duy nhất để chấm dứt lời nguyền là phải tiêu hủy bộ bài. Nghe vậy, cả nhóm lập tức lao lên xe, chạy đến căn biệt thự ở đầu phim. Nhưng khi đến một cây cầu, xe đột ngột chết máy đúng như câu nói của Madeline về việc đồ công nghệ bị hỏng. Bỗng nhiên, Madeline phát hiện trên kính xe xuất hiện một hình vẽ ghê rợn một người bị treo cổ. Mặc cho Hailey cảnh báo đừng mở cửa, nhưng vì quá hoảng sợ, Madeline vẫn lao ra ngoài để tìm đường thoát thân. Lúc này, mọi người đều tận mắt chứng kiến một sinh vật đáng sợ, trông y hệt như hình vẽ kẻ treo ngược trong lá bài. Nó bắt đầu rượt đuổi Madeline. Cả nhóm hoảng loạn chạy theo để cứu cô, nhưng đã quá trễ. Sinh vật quái dị kia đã tóm được Madeline và treo cô lên cao. Quá sợ hãi, Paxton không còn muốn quay lại căn biệt thự. Anh quyết định quay về phòng, đóng chặt cửa, bởi theo nguyên tắc sinh tồn của các vụ án mạng, không bao giờ được quay lại nơi tất cả bắt đầu, nếu không sẽ trở thành nạn nhân tiếp theo. Nhưng điều gì đến cũng phải đến. Paxton bị gã khờ tiếp cận, dù thông minh nhanh trí, anh lao vào trong thang máy để trốn thoát. Nhưng chớ trêu thay, đó lại chính là kiếp nạn thứ 82 của anh. Mỗi lần cánh cửa thang máy đóng lại rồi mở ra, gã khờ lại tiến gần hơn một chút. Paxton tuyệt vọng, chán hết sức, ông trời ơi, sao số tôi lại khổ thế này? Nhưng không ai có thể cứu anh. Cuối cùng, gã khờ dùng sức mạnh khủng khiếp xé toạc cánh cửa thang máy và lao vào mở lem luôn. Bên này,
Chỉ còn 3 người sống sót, họ vội vã đi bộ về lấy xe của Paxton và tiếp tục đến căn biệt thự theo kế hoạch. May mắn thay, bộ bài tarot vẫn còn ở đó. Không chần chừ, họ ngay lập tức đem nó đi thiêu hủy. Nhưng có điều gì đó không ổn. Ngọn lửa không thể làm tổn hại đến những lá bài, lời nguyền quá mạnh. Không còn cách nào khác, họ phải nhờ đến bà Alma ra tay. Bà Alma quyết định sử dụng một nghi lễ đặc biệt để tách linh hồn của nhà chiêm tinh ra khỏi bộ bài. Linh hồn nhà chiêm tinh được triệu hồi thành công, nhưng không ai ngờ được rằng bà ta đã sử dụng bộ bài để bói cho chính Alma. Ngay khoảnh khắc lá bài được lật lên, 6 thanh kiếm xuyên qua một cơ thể, lời nguyền lập tức giáng xuống. Cơ thể bà Alma cứng đờ như bị xịt keo, bà chỉ kịp thốt lên một câu, "Xin lỗi", rồi một lực vô hình kéo bà vào bóng tối. 3 người còn lại kinh hoàng nhìn thấy thi thể của bà bị 6 thanh kiếm ghim sâu vào lưng. Lúc này không bỏ chạy thì đợi đến bao giờ? Họ lao ra ngoài trong hoảng loạn, nhưng không may, Pay bị lạc khỏi nhóm. Hailey và Greg hoảng sợ gọi tên bạn, nhưng Pay đã bị dụ xuống một căn hầm tối tăm. Bỗng nhiên, tất cả bóng đèn xung quanh nổ tung, khiến Pay mất phương hướng. Cô cố bước về phía trước, trong bóng tối mờ ảo, thấp thoáng bóng dáng của gã nhà ảo thuật. Chưa kịp phản ứng, hắn búng tay một cái, một sợi xích xuất hiện, trói chặt chân cô. Pay hoảng loạn, cố gắng vùng vẫy và trốn vào một chiếc giường gỗ lớn. Cô tưởng rằng mình đã thoát, nhưng không hề hay biết, đó là sai lầm lớn nhất của cuộc đời cô. Bên ngoài, tiếng vỗ tay vang lên rào rào. Cô giật mình nhìn qua khe giường, những gương mặt lạnh lẽo, vô hồn của khán giả đang chăm chú theo dõi. Họ không phải con người. Pay gào lên cầu cứu, nhưng vô ích. Nhà ảo thuật nở một nụ cười quỷ dị. Hắn móc ra một lưỡi cưa lớn, rồi từ từ nâng đáy giường lên, ép cô phải nằm thẳng người ra. Bây giờ cô mới nhận ra, cô chính là nhân vật trong màn ảo thuật cuối cùng của hắn. Lưỡi cưa hạ xuống, tất cả diễn ra đúng như lời tiên tri mà Hailey đã nói trước đó. Bên ngoài, Hailey và Greg nghe thấy tiếng hét xé toang bầu không khí. Họ hoảng loạn, nhưng không biết phải làm gì để cứu bạn khỏi cái chết. Giờ đây, chỉ còn lại 2 người sống sót. Họ ngồi xuống, thở dốc, chia sẻ với nhau những lời cuối cùng trong tuyệt vọng. Nhưng ngay lúc đó, Hailey nảy ra một ý tưởng điên rồ. Cô quyết định xem bài tarot cho chính nhà chiêm tinh. Nếu thành công, lời nguyền sẽ bám theo bà ta, và khi bà ta biến mất, bộ bài cũng sẽ bị tiêu hủy theo. Nhưng chưa kịp hành động, con quỷ đã tấn công. Hailey hoảng loạn bỏ chạy khắp căn biệt thự, nhưng con quái vật không dễ dàng bỏ qua con mồi ngọt nước này. Nó bắt được Hailey. Ngay lúc nguy cấp, Greg xuất hiện, lao đến giải cứu cô. Anh dũng cảm ở lại cầm chân con quỷ, tạo cơ hội cho Hailey chạy đến trải bộ bài và bói quẻ cho nhà chiêm tinh. Cũng giống như cách bà ta đã gieo lời nguyền lên những người vô tội, giờ đây, chính bà ta cũng phải đối diện với số phận của mình. Người đàn bà độc ác ấy từ từ xuất hiện. Hailey nhìn thẳng vào bà ta, giọng nghiêm nghị, "Buông bỏ hận thù đi, đừng mắc kẹt trong quá khứ nữa." Cô lật lá bài dành cho nhà chiêm tinh. Lá bài cái chết hiện lên. Một cơn lốc xoáy bất ngờ nổi lên, cuốn lấy nhà chiêm tinh. Greg kịp chạy đến kéo Hailey ra khỏi đó. Bên trong, bà ta bị chính lá bài của mình tiêu diệt. Lời nguyền của bộ bài tarot kéo dài suốt hơn 200 năm, cuối cùng cũng biến mất. Sau tất cả, chỉ còn lại Hailey và Greg. Nhưng bất ngờ thay, Paxton vẫn còn sống. Anh lái xe đến đón 2 người, đúng như lời tiên đoán rằng anh ấy sẽ xuất hiện một cách không ai ngờ tới. Paxton kể lại rằng, trong khoảnh khắc sinh tử, chú bảo vệ đã bấm nút mở cửa thang máy, khiến gã khờ biến mất. Bộ phim kết thúc với một câu hỏi đầy ám ảnh. Nếu bạn có thể biết trước số phận của mình qua những lá bài tarot, bạn có dám đi xem bói không? Suy cho cùng, dù có biết trước tương lai, chúng ta vẫn khó có thể thay đổi số phận. Vậy nên, hãy để mọi thứ thuận theo tự nhiên. Mỗi buổi sáng thức dậy, cuộc sống sẽ mang đến nhiều niềm vui và bất ngờ. Vì vậy, hãy trân trọng từng phút giây được sống, yêu thương những người thân yêu bên cạnh. Nhà chiêm tinh có thể tiên đoán vận mệnh của người khác, nhưng ngay cả con gái mình, bà cũng không thể cứu được. Bà đã lạc lối trong hận thù suốt hơn 200 năm. Nếu Hailey không xuất hiện để hóa giải lời nguyền, liệu hận thù có thể giúp bà thoát khỏi nỗi đau không? Sau khi xem bộ phim này, bạn có còn dám đi xem bói bài tarot nữa không? Cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ mình. Nếu thích video này, hãy bấm like, để lại bình luận cảm nhận và đăng ký kênh để đón xem những tóm tắt phim mới nhất nhé. Hẹn gặp lại các bạn thân yêu. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Hy vọng những thông tin trong video đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích. Đừng quên theo dõi để cập nhật những tin tức mới nhất. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, niềm vui và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.